Xin chào tất cả mọi người và chào mừng mọi người đã quay trở lại channel của mình. Hôm nay thì mình có một cái coffee date với một vài người bạn và chúng mình định chụp ảnh để chuẩn bị thay avatar nhân dịp Tết sắp đến. Cho nên là bây giờ thì mình sẽ làm một cái make up. Nói chung là mình sẽ nói ít thôi bởi vì mình cũng đang hơi muộn một chút rồi. Nên bây giờ không dài dòng, không nói nhiều nữa, chúng mình sẽ bắt đầu vào cái make up luôn. Bước đầu tiên của chúng mình thì dĩ nhiên sẽ là kem chống nắng. Úi trời ơi. Oops. Hôm nay có vẻ mình không gặp may với kem chống nắng lắm. Sáng nay mình cũng quay một cái video và cũng đến bước kem chống nắng thì tự nhiên camera dừng lại. Trời khá là lạnh nhưng mà vì bọn mình sẽ chụp một cái cà phê ở trong nhà ấy, cho nên là mình lựa chọn cái áo này tại vì mình rất thích cái màu của cái áo này. Xong rồi nó kiểu chất nhung ấy, velvet, rất là xinh. Sau kem chống nắng thì sẽ đến kem lót. Kem lót này thì mình có nói đến trong cái video Red Lipstick Makeup. Các loại primer silicone thì nó sẽ không thấm vào da lắm mà nó sẽ hơi để lại một cái lớp kiểu dính dầu dầu ấy. Nên là mình sẽ vỗ để cho nó tiệp vào da nhất trước khi đánh nền. Bây giờ đến bước nền thì hôm nay mình sẽ mix hai loại này. Đây là Catrice HD Liquid Coverage, còn đây là LA Girl Pro Coverage. Hai cái này thì có điểm chung là cùng có độ che phủ khá cao. Các bạn có thể thấy trên mặt mình bây giờ đang có khá nhiều chấm đỏ tại vì hôm qua mình vừa mới nặn mụn xong để chuẩn bị đón Tết. Hai dòng kem nền này đều khá là lỏng cho nên là trước khi dùng thì mình sẽ đều lên. Sau đấy thì mình sẽ bơm ra tay. Rất buồn là cả hai loại này không có em nào match màu da của mình cho nên mình sẽ phải mix một chút. Ở trong cái video test makeup thì mình có nói là mình dạo gần đây không thích full coverage lắm, nhưng mà makeup để chụp ảnh ấy thì mình muốn nó flawless một chút, đỡ phải touch up nhiều hơn chỉnh ảnh. Mình mix hai này với nhau bởi vì em Catrice thì mùa đông hơi khô ở da của mình, còn em LA Girl này thì là một dòng kiểu dưỡng ẩm ấy, nhưng mà mình thích cái sự blurry của em Catrice hơn. Thì mình sẽ chuyển sang bước kẻ lông mày trong lúc đợi kem nền khô lại một chút để có thể tăng cái độ che phủ lên cao hơn. Mình sẽ quay lại dán kem nền. Bằng brow gel. Cái này là Kush Fiber Brow Gel. Cái kem nền vẫn còn sót trên tay mình sẽ dùng kiểu để spot conceal những cái điểm nó vẫn đang lộ ra. Cái coffee date này thì hôm nay bọn mình vừa mới lên plan xong. Nếu mà mình biết hôm nay mình đi chụp ảnh thì hôm qua mình đã không lại mụn. Bây giờ mình sẽ chuyển đến mắt, bởi vì vừa nãy mình đã tán luôn kem nền lên mí mắt rồi cho nên cái này có thể coi là eye primer luôn. Nên mình sẽ lại dùng bản này của Colourpop, đây là So Jaded. Bởi vì áo đây tông cam thế nên là đầu tiên mình sẽ dùng cái màu này, đây là Rose Quartz. Màu này thì là một màu nâu khá là trung tính. Màu này mình cho lên cả bầu mắt. Đến mình sẽ nhấn màu này vào phần hốc mắt. Màu này tên là Carnelian. Màu này thì rất là cam, rất là hợp với cái makeup hôm nay mình định là mình sẽ nhấn chủ yếu vào cái phần chữ V ở phía ngoài này lên hốc mắt khoảng 1/2. Cái phần hốc mắt đậm hơn, có chiều sâu hơn một chút thì mình sẽ nhấn vào màu này, màu tên là Jasper. Màu này thì là một màu nâu có hơi pha ánh đỏ tím một chút nhưng mà không đáng kể lắm. Sắc cam trên mắt mình nó không rõ lắm, bây giờ mình sẽ lại nhấn vào cái màu Carnelian là màu cam đấy bằng một cái cọ nhỏ nhỏ hơn để cho nó rõ hơn. Bây giờ mình sẽ kéo cái màu đấy vào sâu hơn vào cả phần phía trong này. Mình sẽ dùng tay lấy màu này tên là Sunstone, cũng là một màu nhũ khá là cam, và cho lên khoảng 2/3 đầu bầu mắt. Bây giờ mình sẽ lấy màu này, đây là Diamond, màu này là
dòng Super Shock cho nên là nó sẽ lấp lánh hơn ấy. Màu này thì mình sẽ đè lên cái màu Sunstone vừa nãy. Tuy nhiên là mình sẽ tập trung vào phần giữa mắt là chính. Bây giờ mình sẽ dùng màu Rose Quartz này và đánh xuống phần phía dưới mắt. Mix cái màu Carnelian này với màu Jasper để đánh vào 1/2 đôi mắt. Mình dùng cái cọ đầu nhỏ để chấm vào màu Pearl, highlight phần đầu mắt. Dùng cái cọ dẹt và hơi angle thế này chấm vào màu Stone. Mình sẽ như là kiểu kẻ eyeliner ấy, nhưng mà bằng phần mắt kẻ mỏng thôi. Cách này thì sẽ khiến cho mắt mình vẫn tự nhiên, tuy nhiên là sẽ có thêm chiều sâu. Make up mắt xong mới nhớ ra là mình bảo với các bạn là mình sẽ ngồi sát vào lúc make up mắt. Bơ cổ make up mắt thì sẽ là mascara. Bây giờ mình sẽ kẹp mi. Mắt xong bây giờ thì mình sẽ đến với bước che khuyết điểm. Khá là ngược đời nhưng mà mình cảm thấy là cái cách này sẽ khiến cho che khuyết điểm dưới mắt mình nó đỡ bị vào nếp hơn ấy. Mình sẽ dùng một lượng ít thôi, highlight cả phần trung tâm khuôn mặt. Cằm thì mình sẽ không đụng đến nữa, tại vì mình cảm giác nếu mà đắp thêm lên nó sẽ bị tricky ấy. Trong lúc đợi che khuyết điểm nó hơi set lại một tí thì mình sẽ đến với bước bronzer. Với em bronzer quen thuộc của Rimmel London này. Quên mất không nói về chuyện trông mình đang ngu ngốc như thế nào, tại vì mình không có máy uốn tóc, nhưng mà mình lại muốn tóc nó hơi sút xoăn cho nên là mình phải uốn lên như thế này. Họ đỗ các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ quay lại dán che khuyết điểm. Với cách này thì mình sẽ không phải set che khuyết điểm, tại vì mình cảm giác là cái phần ở dưới đấy thôi thì mình sẽ không bị crease ấy. Mình sẽ đến với phần má, mình sẽ dùng em Nose Cosmetics này. Với mà lại em này hơi pigmented, hơi đậm. Đậm quá. Một cái cọ khác. Bây giờ sẽ đến highlight, mình sẽ dùng em Fenty Beauty này. Tại vì hôm nay make up của mình tông cam ý. Em này thì có như kiểu hints màu vàng thì mình thấy là rất là hợp. Với cả nó cũng rất là blinding nữa, hợp với mục đích chụp ảnh luôn. Giống như trong clip Red Lipstick Makeup thì mình sẽ dùng Beauty Blender để cho cái highlight nó tiệp được vào da mình hơn. Ok, bước cuối cùng sẽ là son. Hôm nay thì mình sẽ dùng hai em này. Đây là son của Juvia's Place, còn em này là son nội địa Trung Quốc của Hollies. Đầu tiên thì mình sẽ đánh em Juvia's Place này trước. Trời ơi, hôm nay là sự kiểu cái việc nói bị làm sao ấy. Mình sẽ đè em Hollies này vào lòng môi, tại vì em này đậm hơn. Ok, mình đã xong và bây giờ thì hãy đến chỗ hẹn của bọn mình thôi. Nhưng mà con Linh đánh đâu? I've been feeling so Linh đánh đâu ơi? Mặc áo dã mỏng đánh đâu? Can you tell me why? Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking of light a card to June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking youth. Now when I drive around, don't fill it up. Why is Mình vừa mới đi từ quán cà phê về, giờ đang về đến nhà
Chắc là sẽ kết video ở đây thôi. Mong rằng các bạn đã có một chiếc viết thật là vui và cũng sẽ áp dụng được cái make up này vào một cái gì đó. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem hết video này và nhớ ấn đừng tắt nhớ ấn like, subscribe và share nếu như video này hữu ích. Mình sẽ lỗi mình cứ xoay vòng tại vì cái hành lang nhà mình phải đi lại thì đèn nó mới bật. Đó, cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp lại mọi người vào những video sau.